see, anyone who the Lord knows their name, the Lord confesses their name, acknowledges their name in heaven, and their name is written in the book of life, they have overcome the world. Hallelujah. 하나님께서 하늘나라에서 이름을 아시고 인정한 그런 사람들은 이제 세상을 이긴 것입니다. 할렐루야. Thì người nào mà Đức Chúa Trời nhận biết và công bố tên người đó, tên của họ ở trên thiên đàng, thì người đó đã chiến thắng thế gian rồi. Hallelujah. And so, we have to give God thanks and glory because Jesus has overcome this world. 예수님께서 이 세상을 이기셨기 때문에 하나님께 감사와 영광을 올려야 되는 것입니다. Thì mình hãy cảm tạ ơn Đức Chúa Giêsu và tôn vinh Đức Chúa Giêsu vì Ngài đã đắc thắng thế gian rồi. And so now, let's go back to the Word of God. But what does it mean to overcome this world? 말씀으로 돌아가자면요. 세상을 이긴다는 것은 무슨 뜻일까요? Thì bây giờ mình trở lại lời Chúa. Tại vì chiến thắng thế gian nghĩa là sao? Nghĩa là như thế nào? Let us go to 1 John chapter 2 verse 15 to 17. 1 John 2:15 to 17. 요한 1서 2장 15절에서 17절 말씀 보시겠습니다. Bây giờ mình sẽ đọc trong Nhất Giăng chương 2 câu 15 đến 17. Nhất Giăng đoạn 2 câu 15 tới câu 17. Do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For everything of the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life comes not from the Father, but is from the world. The world and its desires pass away, but whoever does the will of God lives forever. Amen. 아멘. 요한 1서 2장 15절에서 17절입니다. 이 세상이나 세상에 있는 것들을 사랑치 말라. 누구든지 세상을 사랑하면 아버지의 사랑이 그 속에 있지 아니하니 이는 세상에 있는 모든 것이 육신의 정욕과 안목의 정욕과 이생의 자랑이니 다 아버지께로 쫓아온 것이 아니요 세상으로 쫓아온 것이라. 이 세상도 그 정욕도 지나가되 오직 하나님의 뜻을 행하는 이는 영원히 거하느니라. 아멘. Nhất Giăng đoạn 2 câu 15. Chớ yêu thế gian và những gì trong thế gian. Nếu ai yêu thế gian thì tình yêu của Đức Chúa Cha không ở trong người ấy. Vì mọi sự trong thế gian như là ham muốn của xác thịt, ham muốn của mắt và kiêu ngạo của đời, không đến từ Đức Chúa Cha nhưng từ thế gian. Và thế gian với những ham muốn của nó đang qua đi, nhưng ai làm theo ý muốn Đức Chúa Trời sẽ còn lại đời đời. Here in these verses, we see clearly what the definition of this world is. 이 말씀을 보면 세상의 정의가 무엇인지 우리가 선명히 볼 수 있습니다. Thì trong mấy câu này mình sẽ hiểu biết được thế gian là gì. Nó đưa mình cái ý nghĩa của thế gian. You see, the world, when it talks about the world is the desires of the flesh, the desires of our eyes, but also the pride of life. 세상이라는 것은 육신의 정욕과 안목의 정욕과 이생의 자랑을 말합니다. Thì thế gian là gì? Là sự ham muốn hay dục vọng của xác thịt, ham muốn của mắt và sự kiêu ngạo về cuộc sống. And so if we live for like that, if we live for this world, it says it will pass away, it will not last. 이 세상을 위해서 산다면 그것이 오래가지 지속되는 것이 아니라 이제 없어진다라는 것입니다. Thì nếu mình sống vì thế gian này đó, sống ở trong thế gian này đó, nó sẽ trôi qua đi. Một ngày nào đó mình sẽ bị hư mất mà thôi. And so do not love this world. This world is just temporary. 그래서 이 세상을 사랑하지 마십시오. 이 세상은 그저 일시적일 뿐입니다. Đừng có yêu mến thế giới này, thế gian này, nó chỉ là tạm mà thôi. Do not live for your flesh. Do not live for yourself. 여러분 육신을 위해서, 여러분 자신을 위해서 살지 마십시오. Đừng có sống theo xác thịt của mình, đừng có sống theo ý muốn của mình mà thôi. But instead, live according to the word of God. Live according to the will of God. 그 대신에 하나님의 뜻, 하나님의 말씀대로 word and live. Word and will, the will of God as 그렇게 well. 하나님 말씀과 뜻대로 사십시오. Nhưng mình hãy sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời. Mình hãy sống theo lời của Đức Chúa Trời. Because if you live according to His word and His will, it says you will have eternal life. You will live forever with Him. 하나님의 말씀과 뜻대로 산다면 영생을 얻는 것이고 영원히 하나님과 함께 살게 될 것입니다. Thì nếu mình sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời đó, Đức Chúa Cha, thì mình sẽ có sự sống đời đời. And so I pray and bless you that you don't love this world, but you love God the Father. 그래서 여러분들이 이 세상을 사랑하는 것이 아니라 하나님 아버지를 사랑하시기를 기도하고 축복합니다. Tôi chúc phước anh chị em là anh chị em đừng có sống theo thế giới này, mà chỉ yêu mến Đức Chúa Cha mình trên trời mà thôi. You see. And so how do we then overcome this? How do we overcome the flesh and the desires and the pride?
그러면 우리가 어떻게 하면 육신과 정욕과 자랑을 이길 수 있을까요? Thì làm sao mà mình vượt qua mấy cái điều này được, chiến thắng mấy cái điều này được? Sự ham muốn của mắt, ham muốn của xác thịt của mình và sự kiêu ngạo. Let us go to 1 John chapter 4 verse 3 and 4. 1 John chapter 4 verse 3 and verse 4. 요한 1서 4장 3절 4절 말씀도 보시겠습니다. Bây giờ mình sẽ đọc trong Nhất Giăng chương 4 câu 3 và 4. Nhất Giăng đoạn 4 câu 3 và câu 4. 1 John chapter 4 verse 3. Dear children, are from God, and you have overcome them, because he who is in you is greater than he who is in the world. They are from the world, and therefore they speak from the viewpoint of the world, but the world listens to them. Verse 3 also. Every spirit that does not acknowledge Jesus Christ is not from God, but the spirit is from the Antichrist, which you have heard is coming, and even now is already in the world. 요한 1서 4장 3절 4절입니다. 예수를 시인하지 아니하는 영마다 하나님께 속한 것이 아니니 이것이 곧 적그리스도의 영이라. 오리라 한 말을 너희가 들었거니와 이제 벌써 세상에 있느니라. 자녀들아, 너희는 하나님께 속하였고 또 저희를 이겼나니 이는 너희 안에 계신 이가 세상에 있는 이보다 크심이라. Nhất Giăng chương 4 câu 3. Còn linh nào không xưng nhận Đức Chúa Giêsu thì không đến từ Đức Chúa Trời, nhưng là linh của kẻ chống Đấng Christ. Đó là linh anh chị em đã nghe rằng nó sẽ đến và nay đã đến trong thế gian rồi. Hỡi các con thơ, các con thuộc về Đức Chúa Trời và đã chiến thắng chúng, vì Đấng ở trong các con lớn mạnh hơn kẻ ở trong thế gian. Chúng thuộc về thế gian nên chúng nói theo quan điểm của thế gian và thế gian nghe theo chúng. And so the only way that we can overcome this world is in the Lord Jesus Christ. 우리가 이 세상을 이길 수 있는 유일한 방법은 우리 주 예수 그리스도 안에 있는 것입니다. Thì mình chỉ có một cách mà mình vượt qua hay là chiến thắng thế gian này thôi, là ở trong đấng Đức Chúa Giêsu Christ. Because only Jesus Christ, he is the only man that has overcome Satan and overcome sin in this world. 오직 우리 주 예수 그리스도만이 이 세상에 있는 이 세상과 사단을 이긴 분이시기 때문입니다. Tại chỉ có một mình Đức Chúa Giêsu Christ đã chiến thắng chính cả Satan và cũng đã chiến thắng tội lỗi của mình ở trên thế gian này. Because the prince of this world is Satan, the devil. 이 세상의 왕은 이제 사단 마귀입니다. Tại vì mình nói về vua chúa của thế gian này chính là ai? Là Satan. You see, Satan rules this world. He is the father of lies who rules this world. 사단은 거짓의 아비로서 이 세상을 다스리는 것입니다. Cái người mà khai trị thế giới này chính là Satan và sẽ dùng sự dối trá để khai trị thế giới này. And so we are not more powerful than Christ, and so we cannot overcome Satan by ourselves. 우리는 그리스도보다 강하지 않기 때문에 스스로 사단을 우리 스스로 이길 수 없는 것입니다. Mình không có đủ năng lực để coi như chiến thắng thế gian này hoặc chiến thắng Satan. You see, but Jesus Christ is the Almighty. He is the all-powerful one, and He has defeated Satan once and forever. 그리스도께서는 이제 전능하신 분이시며 단번에 영원히 사단을 이기신 것입니다. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu Christ là đấng quyền năng, đấng toàn năng. Xong chỉ có một mình Ngài mới chiến thắng Satan được mà thôi. And so now if Jesus lives in us, if Jesus lives in us, then now we can overcome this world. 예수님께서 우리 안에 살고 계신다면 우리는 이제 세상을 이길 수 있습니다. Nếu Đức Chúa Giêsu Christ sống ở trong mình, thì trong lúc đó mình mới vượt qua và chiến thắng thế gian được. And so I pray and bless you that you believe in Jesus each and every day. 그래서 여러분들이 매일매일 예수님을 믿으시기를 기도하고 축복하며 Tôi chúc phước anh chị em để anh chị em sẽ tin vào Đức Chúa Giêsu Christ hàng ngày. I pray and bless you that you put your faith in Jesus. You put all of your trust in Jesus each and every day. 매일매일 여러분들이 예수님께 주님께 믿음을 두고 더욱더 신뢰하시기를 기도하고 축복합니다. Anh chị em, tôi chúc phước anh chị em là hàng ngày anh chị em sẽ đặt hết đức tin mình vào Đức Chúa Giêsu Christ. And each day, if you put your faith in Christ, walk with Christ, you will overcome this world. 매일매일 그리스도를 믿고 동행한다면 이 세상을 이기게 될 것입니다. Thì nếu anh chị em đi theo Đức Chúa Giêsu, đặt hết đức tin mình vào Đức Chúa Giêsu hàng ngày, thì anh chị em sẽ vượt qua và chiến thắng thế giới này. And so, just like the Word of God says, Jesus, who is in us, the one who is in you, is greater than the one who is in this world. Hallelujah.
할렐루야. 말씀에서 말했다시피 우리 안에 계신 그리스도께서 세상에 있는 일보다 크시기 때문에 우리가 하나님께 속하였고 또 저희를 이긴 것입니다. Thì hallelujah, đấng ở trong các con, đấng ở trong mình là lớn mạnh hơn kẻ trong thế gian. And so let's look at an example of a person that did not overcome this world. Giăng, phúc âm của Giăng chương 12 câu 6. Phúc âm của Giăng chương 12 và câu 6. He did not say this because he cared about the poor, but because he was a thief. And as a keeper of the money bag, he used to help himself what was put into it. 요한복음 12장 6절이면 이렇게 말하면 가난한 자들을 생각함이 아니요 저는 도적이라 돈꾀를 맞고 거기 넣는 것을 훔쳐가미러라. Giăng chương 12 câu 6. Hắn nói vậy không phải vì hắn lo tưởng gì đến người nghèo, nhưng vì hắn là tay trộm cắp. Hắn giữ tiền chung và hay biển thủ tiền trong đó. You see, Judas was one of Jesus' own disciples. 유다는 예수님의 제자들 중에 한 명이었습니다. Ông Judas là một người môn đồ, một trong người môn đồ của Đức Chúa Giêsu. He lived with Jesus, walked with Jesus, and heard even what Jesus taught. 예수님과 함께 살며 동행하며 예수님이 말씀하신 것을 가르치신 것을 가르침을 받았습니다. Ông Judas sống với Đức Chúa Giêsu, gặp Đức Chúa Giêsu, nghe cái lời Đức Chúa Giêsu dạy dỗ hàng ngày và thấy cái điều Đức Chúa Giêsu cũng làm luôn. But you see here, he loved money, he wanted money. 그런데 유다는 돈을 사랑하고 좋아하는 것을 원했던 것을 볼 수 있습니다. Nhưng mà ông Judas lại coi là tham tiền. And even the money that they were using for the ministry, sometimes he would steal that money for himself. 또한 사역을 위해서 쓰는 그런 돈을 유다가 훔치기도 했다는 것입니다. Đến nỗi cái túi tiền mà mấy môn đồ của Ngài mà chính Ngài nhầm cho cái mục vụ của Ngài ở trên thế giới này, ông Judas lại trộm lấy, lại lén lấy. Let's also look at Luke chapter 22 verse 3 to 5. Luke chapter 22 verse 3 to verse 5. 누가복음 22장 3절에서 5절입니다. Bây giờ mình sẽ đọc trong Luca, phúc âm của Luca 22, chương 22 câu 3 tới câu 5. Câu 3 tới câu 5 trong chương 22. Then Satan entered Judas, called Iscariot, one of the 12. Judas went to the chief priests and the officers of the temple guard and discussed with them how he might betray Jesus. They were delighted and agreed to give him money. 누가복음 22장 3절에서 5절입니다. 12 중에 하나인 가롯 유다인이라 부르는 유다에게 사단이 들어가니 이에 유다가 대제사장들과 군관들에게 가서 예수를 넘겨줄 방책을 의논하며 저희가 기뻐하여 돈을 주기로 언약하는지라. Thì Satan đã nhập vào Judas, cũng gọi là Iscariot, một trong 12 sứ đồ. Hắn đã bàn mưu với các trưởng tế và các sĩ quân chỉ huy về cách nào hắn có thể nộp ngày cho họ. Họ rất mừng và đồng ý cho hắn một số tiền. And so we see Judas betrayed Jesus for money. 유다가 돈 때문에 예수님을 배반하였습니다. Vì tiền, vì Judas ông ham muốn tiền, ông phản bội Ngài. You see, just for 30 pieces of silver, he betrayed the Lord Jesus Christ. 고작 은 30에 예수님을 배신한 것이었습니다. Chỉ vì 30 miếng bạc thôi mà ông Judas lại bán đứng Đức Chúa Giêsu và trao Đức Chúa Giêsu, nộp Đức Chúa Giêsu cho mấy người thầy tế lễ. And so Judas, he loved this world, he loved money. 유다는 이 세상을 돈을 사랑했습니다. Ông Judas, ông tham tiền và ông yêu mến thế giới này. You see, he followed Jesus, but he did not put his faith in Jesus. 유다는 예수님을 따랐지만 예수님을 믿지 않았습니다. Ông đi theo Đức Chúa Giêsu, nhưng ông thấy Đức Chúa Giêsu, nhưng không có đặt đức tin của ông vào Đức Chúa Giêsu. But now let's look at another example, a good example of a person that put their faith in Jesus. 이번에는 좋은 예시, 예수님을 믿은 사람의 예시를 보겠습니다. Bây giờ mình sẽ nhìn một thí dụ khác, một người khác mà đã đặt đức tin của họ. Người này đặt đức tin của họ vào Đức Chúa Giêsu. Let us look at Zacchaeus in Luke chapter 19 verse 8 to 9. Zacchaeus, Luke chapter 18 verse 8 to 9. Luke chapter 19 verse 8 and 9. 누가복음 19장
8절 9절 말씀을 보시겠습니다. Xin lỗi nha, Luca chương 19 câu 8 và 19, 8 và 9, chương 19 câu 8 và câu 9. But Zacchaeus stood up and said to the Lord, Look, Lord, here, now I give half of my possessions to the poor. If I cheated anybody out of anything, I will pay back 4 times the amount. Jesus said to them, Today salvation has come to this house, because this man too is a son of Abraham. Amen. 누가복음 19장 8절 9절입니다. 삭개오가 서서 주께 여짜오되 주여 보시옵소서 내 소유의 절반을 가난한 자들에게 주겠사오며 만일 이것을 토색한 일이 있으면 4배나 갚겠나이다. 예수께서 이르시되 오늘 구원이 이 집에 이르렀으니 이 사람도 아브라함의 자손임이로다. Bây giờ Sa-chê đứng dậy và thưa với Chúa, Lạy Chúa, này con lấy phân nửa tài sản của con đem cho người nghèo, và nếu con gian dối đoạt lấy của ai bất cứ vật gì, con sẽ đền lại gấp 4. Đức Chúa Giêsu nói với ông, hôm nay ơn cứu rỗi đã đến nhà này, bởi người này cũng là con cháu của Abraham. Amen. You see, Zacchaeus, he was a tax collector. 삭개오는 세리였습니다. Ông Sa-chê, ông là người thu thuế. And so he collected money, and sometimes he collected more money and took advantage of people. 세금을 걷었는데, 사람들을 악용해서 이 세금을 더 걷기도 했어. 돈을 더 얻어내기도 했습니다. Thì ông là người mà ông thu tiền, ông thâu tiền vô, mà cái lúc ông lại lợi dụng cái chức của ông, cái việc làm của ông còn thâu thêm tiền vô nữa. But you see, when he met Jesus, he repented. 그가 예수님을 만났을 때 회개하였습니다. Nhưng sau khi ông gặp Đức Chúa Giêsu thì ông ăn năn hối cải. And you can see in his actions, he paid everybody back and he even paid back 4 times as much. 그런데 그가 했던 행동에서 돌이켜서 잘못한 것이 있으면 4배나 갚겠다 하였습니다. Thì sau khi ông ăn năn hối cải rồi, ông lại đền lại mấy người mà ông đã coi là lường dối, xong rồi ông lại đền lại gấp 4 luôn. And then Jesus declares, salvation has come to this house. Zacchaeus is born again. 예수님께서 오늘 구원이 이 집에 이르렀으니 말씀하셨는데요. 삭개오가 구원을 받았습니다. Thì Đức Chúa Giêsu lại nói lại phán, Đức là coi là ơn cứu rỗi đã đến nhà này, và ông Sa-chê đã được tái sinh lại rồi. You see, he put his faith in Jesus, and now he loved Jesus. He no longer loved money. 이 삭개오가 예수님을 믿게 되었고 예수님을 사랑하게 되었기 때문에 더 이상 돈을 사랑하지 않게 되었습니다. Thì ông Sa-chê, ông đặt đức tin của ông vào Đức Chúa Giêsu. Ông như hết yêu thương thế gian này nữa, yêu mến thế gian này nữa, vì ông chỉ đi theo Đức Chúa Giêsu mà thôi, và ông được cứu. And so we need to put our faith in Jesus if we want to overcome this world and Satan. 그래서 우리가 이 세상을 사단을 이기고자 한다면 예수님을 믿어야 합니다. Thì mình phải đặt đức tin của mình vào Đức Chúa Giêsu Christ nếu mình muốn chiến thắng thế gian này và chiến thắng cái sự cám dỗ của Satan luôn. And now let us close with Revelations chapter 12 verse 10 to 11. Revelations chapter 12 verse 10 to 11. 요한계시록 12장 10절 11절 말씀 보시겠습니다. Bây giờ mình sẽ đọc Khải Huyền chương 12 câu 10 đến 11. Khải Huyền chương 12 câu 10 tới 11. Revelations chapter 12 verse 10. Then I heard a loud voice in heaven say, Now have come the salvation and the power of the kingdom of our God, and the authority of his Messiah. For the accuser of our brothers and sisters, who accuses them before God day and night, has been hurled down. Then they triumphed over, and they overcame by the blood of the Lamb and by the word of the testimony. They did not love their lives so much as to shrink from death. Amen. 요한계시록 12장 10절 11절입니다. 내가 또 들으니 하늘에 큰 음성이 있어 가로되 이제 우리 하나님의 구원과 능력과 나라와 또 그의 그리스도의 권세가 이루었으니 우리 형제들을 참서던 자 곧 우리 하나님 앞에서 밤낮 참서던 자가 쫓겨났고 또 여러 형제가 어린 양의 피와 자기의 증거하는 말을 인하여 저가 이기었으니 그들은 죽기까지 자기 생명을 아끼지 아니하였도다. Khải Huyền chương 12 câu 10. Bấy giờ tôi nghe một tiếng lớn trên trời nói rằng, bây giờ ơn cứu rỗi, quyền lực và vương quốc của Đức Chúa Trời chúng ta đã đến, và quyền năng của Đấng Christ của Ngài đã đến. Vì kẻ tố cáo anh chị em chúng ta đã bị ném xuống, nó là kẻ ngày đêm tố cáo
họ trước mặt Đức Chúa Trời chúng ta. Nhưng họ đã chiến thắng nó nhờ huyết của chiên con và nhờ những lời làm chứng của họ, vì họ không tham sống, sợ chết. Amen. Here we see Jesus, when he comes back again, he will hurl down Satan. He will cast out Satan. 예수님께서 돌아오실 때 사단을 쫓아내실 것입니다. Thì mình thấy trong đoạn này là Đức Chúa Giêsu là Đấng Christ, là Đức Chúa Trời sẽ ném Satan xuống, And so, but see, Satan, what does he do? It says Satan, he accuses the brethren. He accuses our brothers and sisters. 사단이 하는 것은 우리 형제자매들을 참소한다, 즉 정죄한다는 것입니다. Nhưng mình thấy Satan làm điều gì? Là người kẻ tố cáo, sẽ tố cáo anh chị em mình trước mặt Chúa. He will talk about our sin. He will try to condemn us of our sins before God. 하나님 앞에서 우리의 죄에 대해서 말하면서 죄에 대해 정죄를 할 것입니다. Satan sẽ tố cáo mình, tại ai cũng có tội lỗi hết. Sẽ tố cáo mình trước mặt Đức Chúa Trời đó. And so now how do we overcome sin? How do we overcome all these accusations? 이러한 이제 죄가 있다고 말하는 그 말들, 고발하는 말들, 이 사단을 어떻게 이길 수 있을까요? Thì làm sao mình chiến thắng nó được? Satan. Thì làm sao mình chiến thắng mấy cái lời tố cáo này được? It says here, by the blood of the Lamb, they will overcome by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. 어린 양의 피와 그 증거는 말로 인하여라고 기록이 되어 있습니다. Nhưng câu 11 nói là họ sẽ chiến thắng nó nhờ huyết của chiên con và những lời làm chứng của họ. And so we need to put our faith in Jesus and put our faith in the blood of Jesus to overcome this world. 이 세상을 이기기 위해 예수님과 그 예수님의 보혈을 믿는 믿음을 가져야 합니다. Thì anh chị em phải cần đặt hết đức tin mình vào Đức Chúa Giêsu Christ và vào huyết của Đức Chúa Giêsu Christ để chiến thắng thế gian này và Satan. But also as you put your faith in Jesus, you're going to have many testimonies of what Jesus did in your life. 예수님을 믿으면서 예수님께서 여러분 삶 가운데서 하시는 많은 일들에 대한 간증이 많이 나오게 될 것입니다. So nếu anh chị em chịu đặt đức tin mình vào Đức Chúa Giêsu đó, thì anh chị em sẽ thấy cái việc làm lớn mà Ngài sẽ làm trong đời sống của anh chị em. Anh chị em sẽ có lời chứng. And so when you have testimonies of what Jesus has done in your life, those testimonies will help you overcome the evil one. 여러분 삶 가운데서 예수님이 하신 많은 일들에서 간증이 나오면 그런 간증들을 통해서 이 악한 것들을 이길 수 있게 될 것입니다. Thì bởi lời chứng của anh chị em, lời chứng về cái gì Đức Chúa Giêsu đã làm, thì anh chị em sẽ chiến thắng thế gian này. And so I pray and bless you that you put your faith in Jesus alone. 그래서 여러분들이 오직 예수님만 믿으시기를 기도하고 축복합니다. Anh chị em, tôi chúc phúc anh chị em sẽ đặt hết đức tin của anh chị em ở trong Đức Chúa Giêsu Christ mà thôi. And that you will have many testimonies about the power of His blood in your life. 그러면 여러분 삶 가운데 그분의 보혈의 능력에 대한 많은 간증이 나오게 될 것입니다. Rồi anh chị em sẽ có nhiều lời chứng tốt bằng cái quyền ở trong huyết của Đức Chúa Giêsu Christ con Ngài. And by the blood of the Lamb and by the word of your testimony, you will overcome this world. 어린 양의 보혈과 그 간증들로 인하여서 이 세상을 이길 것입니다. Thì bằng huyết của Đức Chúa Giêsu Christ và bởi lời chứng của anh chị em sẽ chiến thắng thế gian này. Let us pray. 기도하시겠습니다. Dear Heavenly Father, we thank you for sending your Son, Jesus Christ. 하늘에 계신 아버지, 이 아들 예수 그리스도를 이 땅에 보내주셔서 감사드립니다. Cảm tạ ơn Đức Chúa Cha, Ngài đã ban con một của Ngài, Đức Chúa Giêsu Christ. Jesus Christ, thank you for overcoming sin and overcoming Satan. 예수 그리스도시여 죄를 사단을 이기심을 감사를 드립니다. Đức Chúa Giêsu Christ, cảm ơn Ngài là Ngài đã đạt thắng được rồi thế gian này và Satan luôn. And so Holy Spirit, give us faith that we may put all of our faith in Jesus. 성령님, 우리에게 믿음을 주셔서 우리가 오직 예수님만을 믿기 원합니다. Cầu xin Đức Thần Linh giúp chúng con có thêm đức tin chúng con càng mạnh mẽ để chúng con đặt hết đức tin chúng con vào Đức Chúa Giêsu Christ. And Holy Spirit, give us many testimonies about you. 성령님, 당신에 대한 많은 간증을 주시옵소서. Xong Đức Thánh Linh, xin Ngài giúp chúng con có nhiều lời chứng về cái việc Ngài đã làm trong đời sống chúng con. That we may overcome this world and bring you glory. 이 세상을 이기고 당신께 영광 돌리기 원합니다. Để chúng con chiến thắng thế gian này và để chúng con tôn vinh danh của Ngài. In Jesus Christ's name we pray. Amen. 예수 그리스도의 이름으로 기도하였습니다. 아멘. Chúng con cầu nguyện trong danh Đức Chúa Jesus Christ. Amen. Let us close our service with the Lord's Prayer. 주기도문으로 예배를 마치겠습니다.
Our Father in heaven, hallowed be your name. Thy kingdom come, thy will be done, here on earth, just as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Thine is the kingdom, and the power, and the glory, forever and ever. Amen.